Có bà hoàng hậu ấy, there was a queen once. Một buổi chiều mùa đông, on a winter afternoon, ngồi khâu bên cửa sổ, sitting by the window, tuyết rơi trắng ngoài đồng, watching the snow on the ground. Vì mãi nhìn tuyết trắng, as she watched the snow, bà đâm kim phải tay, she pricked her finger with a needle. Để ba giọt máu đỏ, 3 drops of red blood, rơi lên lớp tuyết dày, fell on the thick snow. Bất chợt bà thầm nghĩ, suddenly she thought, ước gì trời cho mình. If only I could have sinh được cô con gái, a little daughter, bé nhỏ và thật xinh, so pretty and so kind. Da nó trắng như tuyết, with skin white as snow, mái tóc dài thật đen, long hair, black as night, môi đỏ như giọt máu, lips red as blood, một cô gentle little girl. Chắc trời nghe lời ước, surely heaven heard her wish. Chưa đầy một năm sau, for less than a year later, bà sinh cô con gái, she gave birth to a daughter. Đúng như lời nguyện cầu, exactly as she had prayed. Bà đặt tên Bạch Tuyết, she named her Snow White. Nhưng cô vừa mới sinh, but as soon as the baby was born, thì bà ốm rồi chết, the queen fell ill and died, để cô lại một mình, leaving the baby all alone. Bố cô thương cô lắm, her father loved her dearly. Thế mà một năm sau, but just a year later, đã lấy bà vợ khác, he took another wife. Nói là để giải sầu, saying it was to ease his sorrow. Nhỏ nhen và độc ác, petty and cruel, mụ vợ mới rất xinh, the new wife was very beautiful. Suốt ngày nơm nớp sợ, constantly fearing người khác xinh hơn mình, someone more beautiful than her. Mụ có chiếc gương nhỏ, she had a small mirror, nhưng là loại gương thần. But it was a magical one. Nó chỉ nói sự thật. It always told the truth, là vật bất ly thân. It was her constant companion. Một hôm mụ hỏi nó. One day she asked it, này gương, nói ta hay, mirror, tell me, có phải ta, hoàng hậu, am I the queen? Xinh đẹp nhất đời này, the fairest of all. Gương đáp, thưa hoàng hậu. The mirror replied, my queen, người đẹp nhất là bà. You are the fairest of all. Mụ nghe rất thích thú, she was very pleased. Kiêu càng kiêu gấp ba, and grew even more vain. Trong khi đó, Bạch Tuyết, meanwhile, Snow White, càng lớn lại càng xinh, grew more and more beautiful. Đến năm 13 tuổi, by the age of 13, đẹp nghiêng nước, nghiêng thành, she was as beautiful as the day. Mụ cầm gương, lại hỏi. The queen held the mirror and asked again, này gương, nói ta hay, mirror tell me, có phải ta, hoàng hậu? Am I, the queen, xinh đẹp nhất đời này? The fairest of all? Gương đáp, thưa hoàng hậu. The mirror replied, my queen, trước đẹp nhất là bà. You were the fairest of all. Giờ so với Bạch Tuyết, but now Snow White, nhan sắc bà thua xa, is much more beautiful. Mụ nghe gương nói thế, upon hearing this, the queen liền tái mặt vì ghen, turned pale with envy. Từ đấy thấy Bạch Tuyết, from that moment on, mụ giận, muốn phát điên. Seeing Snow White made her furious, ngày một thêm kiêu ngạo, growing more arrogant. Và đố kỵ mụ ta, and jealous each day. Một hôm bèn cho gọi, she called upon an old huntsman one day. Ông lão thợ săn già, take Snow White, ngươi phải đem Bạch Tuyết deep into the forest, vào sâu trong rừng dày, kill her and bring back her liver. Giết chết rồi sau đấy, mang gan nó về đây. Vốn thương người, ông lão, the old huntsman, không đang tâm giết nàng. Unable to harm her, để lừa mụ hoàng hậu, tricked the queen by killing a deer. Ông giết một con mang, and brought its liver to her. Thật đáng đời cho nó, serves her right, mụ kêu lên vui mừng. The queen exclaimed with joy, rồi ngấu nghiến ăn hết, devouring the liver. Lá gan con thú rừng, thinking it was Snow White's. Lại nói nàng Bạch Tuyết, Snow White, they say, một mình giữa rừng cây, alone in the forest. Nàng sợ, nhưng không biết. She was scared but didn't know. Phải làm gì lúc này? What to do at this moment? Thật lạ là thú dữ. Strangely, the wild beasts không muốn làm hại nàng. Did not want to harm her. Couch trên đầu chim hót, high above, the birds sang, dưới chân ngập lá vàng. Beneath her feet, the leaves lay golden. Nàng cứ đi mãi, she kept walking and walking, cho đến khi bất ngờ. Until suddenly she saw, thấy một ngôi nhà lá, a small, simple cottage. Bé nhỏ và đơn sơ, so humble and modest. Đi nhiều nên đói, mệt, walking so much made her hungry and tired, mà cũng đã tối trời, and it was already nightfall. Nàng quyết định dừng lại. She decided to stop, xin vào nhà nghỉ ngơi, asking to rest in the house. Có một điều thú vị, there was something interesting. Mọi cái trong nhà này, everything in this house, sạch sẽ và bé tí, was clean and tiny, trông thật xinh, thật hay, looking so cute and lovely. Trên chiếc bàn bằng gỗ, on the wooden table, có 7 chiếc đĩa con, there were 7 little plates, 7 khăn ăn, 7 bát, 7 napkins, 7 bowls, 7 thìa tí hon, 7 tiny spoons.
Kê sát vách, nàng thấy, against the wall, she saw. Có đúng 7 chiếc giường, exactly 7 little beds, phủ vải trắng như tuyết, covered with snow white sheets, sạch sẽ và dễ thương, clean and charming. Nàng ngồi xuống bàn gỗ, she sat down at the wooden table, bắt đầu uống và ăn, started to drink and eat, nhưng mỗi đĩa một tí, but only a little from each plate, không muốn ai mất phần, not wanting anyone to lose their share. Rồi mệt, nàng buồn ngủ. Then tired, she felt sleepy. Gương cái thiếu, cái thừa. The beds were too few or too many. Từ đến chiếc thứ 7. But upon trying the 7th one, nàng mới thấy thật vừa. She found it just right. Chủ nhà ấy tối mịt. The owners, late at night, mới về nhà, lấm bùn, returned home, covered in mud. Họ làm việc ở mỏ. They worked in the mines. Đó là 7 chú lùn. They were the 7 dwarfs. Ngay lập tức các chú, immediately they noticed. Thấy có điều khác thường, something unusual. Ai ăn với đĩa soup? Who ate from my soup plate? Ai làm nhân vải giường? Who wrinkled my bed sheet? Ai đã uống cốc rượu? Who drank my wine glass? Ai tưới nước cho hoa? Who watered the flowers? Họ thắp 7 ngọn nến, they lit 7 candles, rồi đi tìm khắp nhà, and searched throughout the house. Khi thấy nàng Bạch Tuyết, when they saw Snow White, 7 chú đứng lặng người. The 7 stood still, một cô gái bé nhỏ, a small beautiful girl, thật xinh và thật tươi, so lovely and fresh. Họ để nàng ngủ tiếp, they let her continue sleeping. Giờ 7 chú 6 giường, now 7 dwarfs with 6 beds, đành luân phiên nhau ngủ, they took turns sleeping. Các chú lùn dễ thương, these kind little dwarfs. Sáng hôm sau tỉnh dậy. The next morning, upon waking, Bạch Tuyết sợ hết hồn. Snow White was frightened. Khi bất ngờ chợt thấy, when she suddenly saw 7 con người tí hon. 7 tiny people. Họ ra hiệu đừng sợ. They signaled her not to fear, hỏi điều nọ, điều này. Asked this and that. Nàng bình tĩnh kể chuyện. She calmly told her story. Vì sao nàng tới đây, why she had come here. Họ mời nàng ở lại. They invited her to stay. Trong năm việc trong nhà, to look after the house, lo nấu ăn, giặt giũ, cook meals, do laundry, trồng rau và tưới hoa, grow vegetables and water flowers. Thế là nàng Bạch Tuyết so Snow White, tìm được nơi nương thân, found a place to stay. Với những người bạn mới, with new friends, rất chu đáo, ân cần, so attentive and kind, họ làm việc ngoài mỏ. They worked in the mines, đến chiều tối mới về, until evening. Nàng nấu sẵn cơm nước, she prepared meals, lo chu tất mọi bề, taking care of everything. Mụ hoàng hậu độc ác, the evil queen. Nghĩ, Bạch Tuyết không còn, thought Snow White was no more, nên mụ là đẹp nhất. So she deemed herself fairest, không người nào đẹp hơn. None could match her beauty score. Mụ cầm gương cười hỏi. She held the mirror asking, này gương, nói ta hay, oh mirror, tell me true, có phải ta, hoàng hậu, am I the fairest queen, xinh đẹp nhất đời này? In this world, is it you? Gương đáp, the mirror replied, thưa hoàng hậu, trước đẹp nhất là bà. Queen, once you were fairest indeed, giờ so với Bạch Tuyết, but compared to Snow White, nhan sắc bà thua xa. Your beauty now takes a back seat. Nàng Bạch Tuyết còn sống, Snow White still lives, ở với 7 chú lùn, with the 7 dwarfs she stays, trong ngôi nhà bé nhỏ, in a tiny cottage deep, sâu trong rừng gỗ mùn, amidst the forest maze. Vì gương không nói dối, since the mirror spoke no lies, nên mụ biết láo giả. The queen knew the truth, stark and cold. Đã không giết Bạch Tuyết, that she hadn't killed Snow White, chắc thương tình mà tha. Perhaps pity stayed her hands hold. Mụ lồng lên tức giận. Enraged, she devised a plan, tìm cách hãm hại nàng. To harm Snow White, she'd pretend. Cuối cùng nghĩ được kế. At last, she spied the cottage small, mụ giả vờ cải trang, and called out her wares with cheer. Thành bà lão ôm yêu, as a weak and feeble dame, chuyên đi bán hàng rong, peddling wares from place to place. Mụ vượt rừng, lội suối, through woods and streams she came, đi sâu mãi vào trong, to find Snow White's hiding space. Khi thấy ngôi nhà nhỏ, at last she spied the cottage small, mụ cất tiếng rao hàng, and called out her wares with cheer. Lão có nhiều hàng quý, dear lady, I have treasures rare, nhiều áo xanh, áo vàng, fine gowns in yellow and green appear. Thấy bà lão tử tế, seeing the old crone's kindly guise, Bạch Tuyết mời vào nhà. Snow White welcomed her inside. Nàng mua chiếc áo chẽn, she bought a dress with delicate trim, made rất đẹp bằng da, fashioned from leather, beautiful and fine. Và giúp nàng mặc áo, the queen helped Snow White don cúc hàng cúc phía sau, the gown with buttons lined, mụ lấy sợi dây nhỏ, using a tiny thread she had, xiết cổ nàng thật lâu. She tightened the collar, undefined. Nàng Bạch Tuyết tắt thở. Snow White's breath then ceased. Ngã khuỵu xuống sàn nhà.
as she collapsed upon the floor. Mụ thét lên sung sướng. The queen shrieked with grim glee. Người đẹp nhất là ta. Now I'm fairest forevermore. Bảy chú luôn hoảng sợ khi nhìn thấy cảnh này. The seven dwarfs were terrified when they saw this scene unfold. Họ đỡ nàng ngồi dậy, rồi nới lỏng sợi dây. They helped her sit upright, loosening the tightened hold. Cuối cùng nàng tỉnh lại kể hết mọi sự tình. Finally, she regained consciousness, recounting all that had passed. Các chú dặn cẩn thận khi ở nhà một mình. The dwarfs cautioned her carefully when alone at home. Và rằng mụ còn đến, không mở cửa cho vào. And warned that the queen might return to not open the door for her. Không mua bán, đổi trác, không nói một lời nào. To trade or converse with her or let her words stir. Mụ hoàng hậu sung sướng lúc quay về đến nhà. The evil queen returned rejoicing when she reached her abode. Cầm chiếc gương mụ hỏi, chưa ai đẹp bằng ta? Holding the mirror, she asked, now who is the fairest? Who? Chiếc gương thần lại nói nàng Bạch Tuyết đẹp hơn. The magic mirror replied again, Snow White is fairer than you. Rồi mụ lấy quả táo tiêm thuốc độc vào trong. Then the queen took an apple, injected poison within. Chỉ nửa đỏ có độc, còn nửa xanh thì không. Half red with poison, half green, free from sin. Mụ cải trang lần nữa thành một bà nông dân. Disguised once more as a peasant woman she went, vượt qua 7 ngọn núi, đến được nơi mụ cần. Crossing 7 mountains until her mission was spent. Mụ gõ cửa, Bạch Tuyết liền hỏi, bà cần gì? She knocked and Snow White asked, what do you seek? Tôi sẽ không mở cửa, xin mời bà đi đi. I won't open the door, please, go, be discreet. Thì đi, mụ nói, nhưng mẹ muốn mời con. Fine, the queen said, but my mother wishes to invite. Cùng ăn chung quả táo, nó rất đẹp, rất giòn. To share this beautiful apple so crisp and bright. Mụ bổ đôi quả táo, ăn nửa quả màu xanh. She cut the apple in two, ate the green, safe to chew. Nửa kia đưa Bạch Tuyết, hồng tươi, thật ngon lành. Gave Snow White the red, sweet and fresh. She knew. Tưởng không có thuốc độc, nàng ăn và chết liền. Thinking there was no poison, Snow White ate and fell. Mụ hoàng hậu độc ác vui mừng, kêu như điên. The evil queen rejoiced. Now you're under my spell. Giờ thì thôi, chết hẳn, những thằng lun của mày. Now she's gone for good, your dwarfs. Dù có cố đến mấy, cũng bó tay lần này. Despite their try, are powerless this time. Về nhà, mụ lại hỏi. Này gương, nói ta hay. Back at home, she asked again. Oh mirror, tell me true, có phải ta, hoàng hậu, xinh đẹp nhất đời này? Am I the fairest queen in this world? Is it you? Gương đáp, thưa hoàng hậu, người đẹp nhất là bà. The mirror replied, Queen, you are fairest indeed. Mụ rên lên sung sướng, người đẹp nhất là ta. The queen sighed with pride. I am the fairest indeed. Bảy chú lùn tối ấy cố tìm cách cứu nàng. That night, the seven dwarfs tried desperately to save her, nhưng cứu mãi không được, họ đồng thanh khóc vang. But all their efforts in vain, they wept at her grave. Khóc 3 ngày ròng rã, rồi họ định đem chôn. They wept for 3 days, then decided to lay her to rest. Nhưng thấy nàng tươi, đẹp như người sống có hồn. But found her still fair and bright, as if her soul was blessed. Họ đặt nàng Bạch Tuyết vào quan tài thủy tinh. They placed Snow White in a glass coffin, trông nàng như đang ngủ, vô lo và thanh bình. She looked asleep, peaceful and without fear. Họ còn cho khắc chữ, những con chữ bằng vàng. They engraved the words in golden letters. Lên quan tài trong suốt ghi rõ họ tên nàng. On the transparent coffin, her name and story told. Họ đưa nàng lên núi, đặt dưới tán cây xanh. They took her up the mountain, under the canopy of green. Các chú lùn lặng lẽ luân phiên nhau đứng cạnh. The dwarfs stood silently, guarding unseen. Tất cả các loài vật cùng đến viếng thăm nàng. All creatures came to pay respects to her. Từ gấu, hổ, sư tử đến chim câu, đại bàng, from bear, tiger, lion to birds of majestic blur. Thật lạ, nàng đã chết, mà sắc mặt vẫn tươi. Strange it was, she was gone, yet her face remained serene. Môi đỏ, da như tuyết, còn như đang mỉm cười. Lips red, skin like snow, as if she still smiled unseen. Một hoàng tử nước nọ. Once a prince from a distant land, đi săn trong rừng moon, went hunting in the deep green wood, lạc đường, xin ghé nghỉ. Lost his way and sought to rest, nhà của bảy chú lùn. At the house of 7 dwarfs he stood. Chàng ngạc nhiên khi thấy, surprised he was to find within. Chiếc quan tài thủy tinh, a glass coffin gleaming bright. Có công chúa đang ngủ, a princess in enchanted sleep, nét mặt rất tươi xinh, her face so radiant in the light. Dẫu biết nàng đã chết, though he knew she had passed away, nhưng hoàng tử yêu nàng, the prince's heart with love did swell,
và muốn bằng mọi giá, he vowed to bring her back with him, đưa nàng về nước chàng. No matter what, he'd break the spell. Thấy chàng yêu thực sự, seeing his love was pure and true, bày chú lùn cuối cùng. The dwarfs at last agreed, đồng ý cho hoàng tử to let the prince take Snow White, đưa Bạch Tuyết về cùng. Back to his kingdom with great speed, chàng liền cho thị vệ. Swiftly he commanded guards, khiêng quan tài đi ngay. To carry the coffin away, họ khiêng rất cẩn thận, but stumbling on a route they did, nhưng vấp phải rễ cây, causing quite a disarray. Chiếc quan tài bị sốc, the coffin shook, the princess woke. Còn Bạch Tuyết bên trong, she gasped and sat upright, đầu dựng lên, lắc mạnh, spitting out a piece of apple red nôn ra miếng táo hồng. Her eyes regained their light. Lập tức nàng sống lại. Immediately she came to life, hỏi mình đang ở đâu. Confused and unaware, chàng hoàng tử vui sướng, the prince joyous recounted all, kể mọi chuyện từ đầu. Their fate and love to share. Rồi đúng kiểu hoàng tử, true to his princely nature, bold. Chàng đã cầu hôn nàng. He knelt and asked her hand, rồi xe đón Bạch Tuyết. Then in a carriage they were borne, về vương quốc của chàng, to his kingdom's splendid land. Tiếp đến là lễ cưới. Next came the wedding grand. Vui mọi nhà, mọi nơi. Celebrated far and wide, mụ hoàng hậu độc ác. Even the evil queen was bid, tất nhiên cũng được mời. To join, her presence could not hide. Mụ ăn mặc lộng lẫy, adorned in regal finery. Trước khi đi khỏi nhà, before she left her home, mụ hỏi gương, the queen asked her mirror, có phải đẹp nhất vẫn là ta? Am I still the fairest one? Gương đáp, thưa hoàng hậu. The mirror replied, O queen, trước đẹp nhất là bà, once fairest in the land were you. Giờ so với Bạch Tuyết, but compared to Snow White's grace, nhan sắc bà thua xa. Now your beauty does not hold true. Mụ định không đi nữa. The queen, enraged, resolved to stay. Hết khóc lại thở dài, despite her tears and sighs, cuối cùng vẫn tới dự. Finally she attended, xem cô dâu là ai, to see who was the bride. Khi nhìn thấy Bạch Tuyết, when she beheld Snow White's face, mụ ngất, ngã xuống sàn. The queen fell in a swoon. Trái tim mụ độc ác, her evil heart consumed with rage, uất ức mà vỡ tan, shattered by this fateful boon. Thế là hết đời mụ. Thus ended the queen's dark reign. Đúng một mụ đàn bà. A woman who would be, muốn là người đẹp nhất, the fairest, through deceit and guile, gian xảo và xấu xa. Her fate was plain to see.